Dạ.
Có ghê kìa. Bác Sáu có rồi kìa. Đang ngoài biển, đang mặt hơi lạnh nhưng mà nhìn thấy đẹp quá ha. Nước trong xanh ở trên, ngoài kia nắng nắng nha. Đây. Ăn cơm chiều xong rồi ra đi hóng mát. Mấy con cá là nhỏ vậy? Không mát xong đi ra sẵn cầm bằng câu coi giật luôn, giật được dính mấy với mấy cá này đó. Chiên giòn chiều, chiên giòn luôn hả? Chiên giòn rồi cũng có tôm nữa cũng luôn. Đây cao thủ bắt cá. Trời ở đây đẹp dễ sợ. Ở dưới nước trong xanh ở trên bên mé bên kia sông mà trắng nước. Trời nắng ha. Trời nắng á, xong rồi nước ở dưới xanh nó đẹp dễ sợ. Đi lên quay phim, quay phim. Cảnh ở đây đẹp không?